Chào mừng các bạn đến với channel SPN Sentai. Video hôm nay hãy cùng mình tìm hiểu về tổng hợp toàn bộ các thiết bị biến thân tính từ series thứ 4 Denji Sentai Denjiman cho đến series thứ 24 Mirai Sentai Time Ranger. Nào chúng ta cùng bắt đầu. JAKQ Denkakitai là series đầu tiên có thiết bị biến thân là Powered Capsules, hay còn có tên gọi khác là Powered Boxes. Thiết bị này có hình dạng của một viên nang nhằm cung cấp các loại năng lượng tương ứng với các thành viên để giúp họ biến đổi. Trong trường hợp khẩn cấp, Powered Capsules sẽ được Mecha Skies chuyển tới một vị trí nhất định, giúp chiến binh có thể thực hiện quá trình biến đổi mà không bị giới hạn địa điểm. Tiếp theo là series Battle Fever J. Thiết bị biến thân duy nhất là Battle Fever. Thiết bị này có hình dạng như một chiếc đồng hồ và còn một chi tiết khá thú vị, đó là trên mặt thiết bị ghi tên đội Battle Fever đã bị viết sai ký tự. Thực chất khi biến đổi, chúng ta không hề nhìn thấy chiến binh sử dụng Battle Fever, họ chỉ hô khẩu hiệu Fever rồi quay người là đã có thể biến thân. Tuy nhiên sau này một sự thật được tiết lộ rằng bộ đồ Battle Fever luôn được cất giữ trong thiết bị Battle Fever tại một ngăn ẩn. Bằng cách nhấn một nút, Battle Fever sẽ đẩy bộ đồ ra, giúp chiến binh hoàn thành quá trình một cách nhanh chóng. Battle Fever còn được tích hợp sẵn chế độ liên lạc hai chiều nhằm kết nối với các thành viên khác hoặc tới căn cứ của nhóm. Tiếp theo là series Denji Sentai Denjiman. Thiết bị biến thân duy nhất là Denji Ring. Denji Ring được chế tạo bởi một vật liệu cứng không thể phá vỡ và nó chỉ nhận lệnh từ bất kỳ ai đeo nó. Cơ chế hoạt động của thiết bị này giống hệt như chiếc custom ring của siêu anh hùng DC Comics là The Flash. Khi kích hoạt, nó sẽ tạo ra bộ đồ mà siêu anh hùng sẽ mặc. Tiếp theo là series Taiyu Sentai Sun Vulcan. Thiết bị biến thân duy nhất là Vulcan Brace. Vulcan Brace vừa là thiết bị liên lạc, vừa là bộ lưu trữ trang phục của các chiến binh. Trên mặt thiết bị có các biểu tượng hình động vật tượng trưng cho từng thành viên và chúng có thể tháo rời. Vulcan Brace có thể phát ra ánh sáng cảnh báo trong những trường hợp khẩn cấp. Đây cũng là series đầu tiên sử dụng mô típ dạng đồ đeo tay để làm vật biến thân trong Super Sentai. Tiếp theo là series Dai Sentai Goggle Vibe. Thiết bị biến thân duy nhất là Goggle Brace. Thiết bị này được cá nhân hóa theo chữ số của 5 người, tương ứng là 5 màu sắc khác nhau. Bản thân Goggle Brace chỉ đơn thuần là thứ thiết bị dùng để liên lạc và gián tiếp chuyển đổi trang phục. Do vậy, Goggle Brace có thể bị phá hủy, nhưng nó sẽ không dẫn đến việc mất đi sức mạnh. Nó chỉ gây bất tiện và ngăn các chiến binh có thể sử dụng các quyền hạn của mình. Trong một số trường hợp, nếu người không thích hợp sử dụng thiết bị này, nguồn năng lượng sẽ gây sốc cho họ. Đây cũng là thiết bị biến đổi đầu tiên được bán dưới dạng đồ chơi tại Nhật Bản. Tiếp theo là series Kakaku Sentai Dynaman. Thiết bị biến thân duy nhất là Dyna Brace. Thiết bị này được kích hoạt bằng giọng nói và chỉ có nói mới có thể biến đổi hoàn toàn. Giống như ở series trước, Dyna Brace chỉ đơn thuần là thứ thiết bị để nhận mệnh lệnh và triệu hồi trang phục. Ngoài ra, Dyna Brace có thể tự triệu tập cho mecha đến một vị trí nhất định. Tiếp theo là series Chodenshi Bioman. Thiết bị biến thân duy nhất là Techno Brace. Sự kích hoạt biến đổi của nó khá đặc biệt so với những series trước. Techno Brace chỉ phản ứng và nhận lệnh bởi những người được chọn, mà trong cơ thể họ có gen của một loại hạt sinh học có tên là Biorushi. Ngoài chức năng biến thân, Techno Brace cũng được sử dụng để làm bộ đàm liên lạc. Thiết bị này không thể chuyển đổi hoặc tháo rời cho bất kỳ ai. Tiếp theo là series Dengeki Sentai Changeman. Thiết bị biến thân duy nhất là Change Brace. Khi kích hoạt, sự biến đổi sẽ làm cho một hiện tượng trái đất xảy ra, đó là sự xuất hiện của một đám mây hơi nước bốc lên từ mặt đất. Kèm theo đó, biểu tượng Changeman trên mặt thiết bị sẽ được thay đổi thành biểu tượng riêng của từng thành viên. Change Brace cũng được sử dụng để làm điện thoại liên lạc, hoặc thiết bị cũng có thể sử dụng để tấn công trong một số trường hợp đặc biệt. Tiếp theo là series Choshinsei Flashman. Thiết bị biến thân duy nhất là Prism Flash. Khi biến đổi, Prism Flash sẽ giúp cho chiến binh tăng cường khả năng chiến đấu. Ở mặt khác, nếu thiết bị biến thân này bị phá hủy, trang phục trên người chiến binh sẽ mất đi hoàn toàn khả năng bảo vệ. Ngoài hai chức năng chính là liên lạc và biến đổi, lăng kính trên mặt thiết bị cũng có thể sử dụng để điều động tia sáng làm cho mục tiêu bị mù. Trong phiên bản đồ chơi, đây cũng là thiết bị biến đổi đầu tiên có tính năng chiếu sáng bằng đèn LED. Tiếp theo là series Hikari Sentai Maskman. Thiết bị biến thân duy nhất là Masking Brace. Cơ chế biến đổi của thiết bị này khá đặc biệt. Ban đầu khi sử dụng, các chiến binh Maskman phải nhảy lên không trung để biến hình. Chỉ sau khi cả đội học cách điều khiển sức mạnh aura trong cơ thể họ, việc biến đổi mới trở nên đa dạng hơn rất nhiều. Thực chất, việc biến đổi của Maskman không hoàn toàn dựa vào Masking Brace. Thiết bị này chỉ để liên lạc và điều khiển tối ưu hóa nguồn năng lượng aura. Điển hình là chiến binh thứ 6, Ryo Asuka. Anh ấy có thể biến thân thành X-Squad Mask chỉ với một lời kêu gọi duy nhất là Aura Changer mà không cần sử dụng tới Masking Brace. Tiếp đến là series Choju Sentai Flyman. Thiết bị biến thân duy nhất là Twin Brace. Thiết bị này được chia làm hai mảnh riêng biệt và được đeo ở hai bên cổ tay các chiến binh. Khi Twin Brace được kích hoạt, sự biến đổi được thể hiện thông qua mô hình 3 chiều của nhóm và tạo thành bộ đồ xung quanh họ. Ở phiên bản đồ chơi, Twin Brace là thiết bị biến đổi đầu tiên sở hữu tính năng phát ra âm thanh. Tiếp theo là series Kosuko Sentai Turbo Ranger. Thiết bị biến thân duy nhất là Turbo Brace. Đây là thiết bị biến đổi hai mảnh. Mảnh bên phải dùng để liên lạc và giao tiếp, còn mảnh phía bên trái là chìa khóa để kích hoạt hệ thống biến đổi. Turbo Brace cần một thứ sức mạnh mới có thể kích hoạt. Thứ sức mạnh này được cung cấp bởi các vị tiểu tiên.
Ngoài ra, khi kích hoạt, cả hai mảnh Turbo Brace đều phải sử dụng cùng lúc. Nếu chỉ một bên sử dụng mà không có bên còn lại cung cấp sức mạnh thì sẽ gây ra một vụ nổ lớn. Tiếp theo là series GQ Sentai Fireman gồm có hai thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là V-Changer Brace. Thiết bị này thuộc sở hữu của ba chiến binh đỏ, đen và xanh dương. Khi biến đổi, V-Changer Brace phải gỡ bỏ hoàn toàn khỏi mặt thiết bị mới có thể kích hoạt. Thiết bị biến thân thứ hai là V-Changer Compact thuộc sở hữu của hai chiến binh vàng và hồng. Không giống như V-Changer Brace, V-Changer Compact có thể biến đổi trực tiếp mà không cần dùng các phương thức đặc biệt. Sự biến đổi thành Fireman xảy ra do một điện tích năng lượng đặc biệt trong V-Changer truyền tới cho các chiến binh. Thứ năng lượng này có thể bị đánh cắp trực tiếp từ Fireman cho kẻ khác. Khi một kẻ khác sử dụng năng lượng này, V-Changer sẽ trở nên vô dụng cho đến khi được nạp lại. Tiếp theo là series Chojin Sentai Z-Man. Thiết bị biến thân duy nhất là Cross Changer. Thiết bị này được sử dụng để kích hoạt một loại sóng năng lượng có trong cơ thể của các chiến binh, đó là Protonic Waves. Cross Changer còn có một thiết bị phụ trợ dùng để liên lạc và giao tiếp. Ngoại hình của Cross Changer dựa trên bản mẫu là thiết bị G-Bracelet từ bộ phim Kagaku Ninjatai Gatchaman. Tiếp theo là series Kyoryu Sentai Zeo Ranger. Thiết bị biến thân duy nhất là Dino Buckler. Thiết bị này có hình dạng như một chiếc khóa và được đeo ở thắt lưng các chiến binh. Dino Buckler có hai mặt, mặt kẹp được gấp lại trước khi chiến binh biến đổi thành Zeo Ranger, và mặt hiển thị đồng xu với biểu tượng của các Mecha Sugoyu tương ứng với mỗi thành viên. Đồng xu bên trong thiết bị là Dino Medal. Đây là nguồn sức mạnh quan trọng nhất của các Zeo Ranger. Nó lưu trữ một nguồn năng lượng bí ẩn có tên là Gaiatron. Với năng lượng bên trong nó, đồng xu này có khả năng chữa lành mọi vết thương. Các chiến binh có thể tùy ý tháo dỡ Dino Medal ra khỏi Dino Buckler rồi biến nó thành Dino Crystal. Đây là một thiết bị hình lăng trụ nhằm thực hiện sự kết hợp giữa các mecha. Dino Crystal còn được sử dụng để làm thiết bị điều khiển. Ngoài chức năng biến đổi, Dino Buckler còn có thể sử dụng trong thực chiến như một chiếc nang cổ để tăng thêm sức mạnh tấn công. Dino Buckler còn có một phiên bản màu vàng thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, Dragon Ranger, và thiết bị này còn được gọi với tên riêng là Dragon Buckler. Nó có đầy đủ các chức năng tương tự như Dino Buckler. Tiếp theo là series Gosei Sentai Die Ranger gồm có hai thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Aura Changer. Đây là thiết bị biến đổi hai mảnh thuộc sở hữu của 5 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Aura Changer được kích hoạt bằng cách mở rộng một chìa khóa từ mảnh bên phải, được gọi là Aura Cutter, và chèn nó vào mảnh bên trái, được gọi là Aura Spreader. Mảnh bên trái còn có thể sử dụng như một thiết bị liên lạc. Thiết bị biến thân thứ hai là Kiba Changer. Thiết bị này thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, Kiba Ranger. Đây cũng là thiết bị biến đổi hai mảnh và nó cũng có đầy đủ các chức năng tương tự Aura Changer. Mảnh bên phải là một chiếc khóa vàng cầm tay, được gọi là Kiba Emblem. Mảnh bên trái được đeo vào cổ tay, gọi là Kiba Spreader. Tiếp theo là series Ninja Sentai Kaku Ranger. Thiết bị biến thân duy nhất là Doron Changer. Thiết bị này được mô phỏng theo một vật đặc trưng của Nhật Bản có tên là Inro. Đồng xu bên trong thiết bị là Kakure Medal. Đây cũng là nguồn sức mạnh chính của các Kaku Ranger. Doron Changer còn được sử dụng để làm vật phong ấn cánh cửa niêm phong, nơi giam cầm những tên quái vật Yokai trong quá khứ. Ngoài ra, Doron Changer còn được sử dụng như một bộ đàm để liên lạc. Tiếp theo là series Choriki Sentai Oranger gồm có hai thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Power Brace. Đây là thiết bị biến đổi hai mảnh thuộc sở hữu của 5 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Mảnh bên phải được gọi là Energy Brace. Bên trong mảnh này có chứa một vật cung cấp năng lượng được gọi là Storage Crystal. Đây cũng là nguồn sức mạnh chính của các Oranger. Storage Crystal còn được sử dụng trong bồn lái của mecha để kích hoạt chế độ hợp thể. Mảnh bên trái được gọi là Back Brace. Mảnh này hoạt động như một thiết bị liên lạc giữa các thành viên hoặc tới căn cứ của nhóm. Power Brace chỉ phản ứng với các chiến binh mà bên trong cơ thể họ có nguồn năng lượng siêu lực Choriki. Không giống như các thiết bị ở series khác, Power Brace không thể được thay thế hay làm lại vì nó chứa đựng những tinh thể vale duy nhất còn sót lại ở những di tích cổ đại. Thiết bị biến thân thứ hai là King Brace. Thiết bị này thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, King Ranger. Đây là phiên bản màu vàng của Power Brace. Do vậy, King Brace có đầy đủ các chức năng tương tự như Power Brace. Tiếp theo là series Gekiso Sentai K Ranger. Thiết bị biến thân duy nhất là Excel Changer. Đây là thiết bị biến đổi hai mảnh. Mảnh bên phải là thiết bị cầm tay, được gọi là Excel Key. Nó có hình dạng như một chiếc khóa đánh lửa xe hơi. Mảnh bên trái là Excel Changer, được mô phỏng theo bảng điều khiển hộp số tự động và được đeo ở cổ tay các chiến binh. Excel Changer cũng là thiết bị không thể làm lại hoặc thay thế. Tiếp theo là series Denji Sentai Mega Ranger gồm có hai thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Transformation Brace Digitizer. Thiết bị này thuộc sở hữu của 5 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Bảng điều khiển bên trong thiết bị tương tự như một chiếc điện thoại di động. Digitizer được tích hợp các mã lệnh kích hoạt các chức năng khác nhau và luôn bắt đầu với 3 chữ số. Ngoài ra, đây cũng là thiết bị biến đổi biết nói đầu tiên trong lịch sử của Super Sentai. Thiết bị biến thân thứ hai là K-Tizer. Thiết bị này thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, Mega Silver. Nó được sử dụng như một chiếc điện thoại di động thông thường. K-Tizer có đầy đủ các chức năng tương tự như Digitizer. Ngoài ra, đây cũng là thiết bị biến đổi dựa trên hình dạng điện thoại di động đầu tiên trong lịch sử của Super Sentai và nó đã trở thành mô típ chung của những chiến đội vào những năm 2000.
Tiếp theo là series Seiyu Sentai Gingaman, gồm có 2 thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Warrior Bracelet Ginga Brace. Thiết bị này thuộc sở hữu của 5 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Ginga Brace được coi là một vật báu và được cất giữ ở một tượng đài Seiyu trong núi chiến trận. Muốn có được Ginga Brace, các chiến binh phải là những người được chọn. Ngoài chức năng biến đổi, Ginga Brace cũng được sử dụng để làm bộ đàm liên lạc. Sau này, khi các Gingaman nhận được năng lượng siêu dao ánh sáng đến từ Ginga, thứ sức mạnh ấy đã chia thành 5 phần và truyền vào từng thiết bị Ginga Brace của từng người. Điều này cho phép họ tự do kích hoạt chế độ Power Up. Thiết bị biến thân thứ hai là Bull Riot. Thiết bị này được sử dụng theo dạng vũ khí biến đổi. Đây cũng là vũ khí chính thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, Bull Black. Bull Riot có thể chuyển đổi sang chế độ súng trường. Đây cũng là thiết bị biến đổi mang hình dạng vũ khí đầu tiên trong lịch sử của Super Sentai. Ngoài ra, cơ chế hoạt động và kiểu dáng thiết kế của Bull Riot có phần khá giống so với thanh kiếm sức mạnh của siêu anh hùng thương hiệu Master là He-Man. Tiếp theo là series QQ Sentai Go-Go 5, gồm có 2 thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Go-Go Brace. Đây là một thiết bị có mức bảo mật tương đối cao. Go-Go Brace đã được lập trình, nó chỉ dành cho 5 người được chọn và chỉ có họ mới có thể kích hoạt được thiết bị của riêng họ. Ngoài chức năng biến đổi, Go-Go Brace có thể hoạt động như một thiết bị liên lạc hoặc nó được sử dụng để triệu tập các mecha. Thiết bị biến thân thứ hai là Zig Crystal, thuộc sở hữu của 2 chiến binh là Beast Demon Hunter Zig và Zig Jin. Zig Crystal có hình dạng tương tự như một viên pha lê. Sự xuất hiện của thiết bị này chỉ có trong tập phim đặc biệt của Go-Go 5. Tiếp theo là series Mirai Sentai Time Ranger, gồm có 2 thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Chrono Changer, thuộc sở hữu của 5 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Thiết bị này được tạo ra từ tương lai ở thế kỷ thứ 31 bởi một đơn vị chống tội phạm. Trước khi kích hoạt Chrono Changer, chiến binh sẽ được trang bị một bộ đồ Chrono đặc biệt để chuẩn bị cho bước nhảy không gian. Ngoài chức năng biến đổi, Chrono Changer có thể hoạt động như một thiết bị liên lạc và nó có thể sử dụng một số mã lệnh khác như Chrono Access dùng để triệu hồi ra vũ khí, Access Stop dùng để tăng tốc tạm thời, thậm chí là vô hình. Do Chrono Changer là công nghệ ở thế kỷ thứ 31 nên việc tu sửa thiết bị này cần phải có đôi tay của một chuyên gia kỹ thuật giỏi. Thiết bị biến thân thứ hai là V-Commander. Thiết bị này thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, Time 5. V-Commander là một thiết bị công nghệ thử nghiệm dùng cho nghiên cứu ở thế kỷ thứ 31. Nó đã bị lưu lạc ở trong dòng thời gian và xuất hiện ở thế kỷ thứ 21. V-Commander được lập trình cho giọng nói của người đầu tiên kích hoạt nó. Ngoài ra, thiết bị này còn có thể triệu hồi cho mecha và điều khiển nó từ xa. Vậy là trên đây, mình đã tổng hợp xong toàn bộ các thiết bị biến thân tính từ series Denziman cho đến Time Ranger. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên nhấn đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo của mình. Chào và hẹn gặp lại các bạn.